tinh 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 tinh. Em bé đang đi chơi đây. Tinh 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 tinh. Tinh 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 tinh. Tinh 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 tinh. Ôi đau quá, ôi đau quá, đã phải cái gì đau quá. Trời trời trời. Ai bỏ quên cái kéo ở đường thế này. Ôi. Đau quá. Ai đánh rơi cái kéo ở đường ấy. Nào, xem em bé có bị chảy máu chân không nhá. Nào. Ôi trời trời ơi. Em bé bị chảy máu chân rồi nè. Ồ, phải lấy bông ngay. Phải lấy bông để dịt lại mới được. Chà chà. Nào em bé đứng đây. Đây nha, để lấy bông và dịt lại nha. Nào, đây. Chà chà, đây là bông y tế nè. Chà chà. Nào, chúng ta sẽ lấy một ít bông. Chúng ta sẽ lau vết máu cho em bé. Nào, đây. Lau vết máu đi. Lau vết máu đi, nào. Lau vết máu đi nha. Đó. Rồi chúng ta sẽ lấy cồn. Chúng ta khử trùng vết thương em bé nha. Đây, đây là cồn 90 độ này các bạn. Đó, rồi chúng ta sẽ lấy cồn này. Bỏ cồn vào đĩa này. Wow. Rồi chúng ta sẽ lấy bông. Lấy bông. Và chúng ta tắm cồn vào bông này. Và chúng ta lau vết thương em bé để khử trùng. Chà chà, đó. Lau vết thương này đi. Chà chà, đó. Sót lắm không? Sót không em bé? Rất là sót nhỉ? À, nhưng không sao, chỉ một tí thôi. Một tí là khỏi thôi. Nào em bé này. Nằm xuống đây. Sẽ băng bó vết thương cho em bé nha. Đây, đây là băng dính nè. Một hộp băng dính mới tinh ấy. Chà, mà chúng ta phải lấy bông trước đã. Lấy một ít bông. Bông ở đây. Đó. Rồi chúng ta sẽ lấy băng dính ra. Băng dính ra để băng vết thương cho em bé. Em bé cứ nằm im đấy nha, đừng khóc nha, không đau nữa đâu. Không đau lắm nữa đâu. Băng bó được vết thương em bé rồi. Đấy nha. Lát nữa là lại phải thay băng đấy nha. Đến chiều là phải thay băng đấy nha. Thay băng là phải kiểm tra lại vết thương đấy nha. Nhưng mà em bé đi chơi phải cẩn thận nha. Đi từ từ thôi. Và đi thì phải quan sát đường nha. Kiểu vấp phải đá nè, vấp phải những cái vật sắc nhọn nè rất là nguy hiểm, phải đi cẩn thận em bé nha. Thôi, bây giờ thì xin chào tạm biệt em bé nha. Chúc em bé vui vẻ nào.